Nhưng bây giờ thầy nói âm lượng trước. Thế bây giờ cái âm thanh nhá, sau khi mình nén xong đi thì cho là thế này đi, đầu dễ thương xíu nha, đúng không? Thì cái chuyện cái này và cái này thì mọi người thấy đánh giá hai cái này khác nhau như nào? Thì đây, sau khi nén xuống chuyện gì xảy ra? Mình sẽ nghe âm thanh bị bé đi, bởi vì những cái thằng to nó sẽ bị đè xuống. Nhưng nó bé đi nhưng mà nó như nào? Là quay lại cái vấn đề nãy thầy nói nén cái ô tô ấy, nó nhỏ đi nhưng mà nó sao? Nó đặc, nó dày hơn, chỉ là nó không to thôi. Thế bây giờ tôi muốn vừa dày, vừa ổn định, vừa to thì đẩy cái âm lượng lên lại thì mới nó có một cái là make up gain hoặc là output ở đây.